Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 24 tháng 11 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Tàu nghiên cứu lớn nhất Trung Quốc sắp đến Biển Đông, thu thập dữ liệu gần quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam với nhiều ý đồ khó lường. Cùng lúc đó, hàng trăm chiến cơ Trung Quốc đã liên tục uy hiếp Đài Loan trong tháng này. Trước sức ép từ bên kia eo biển, Đài Bắc liên thủ chặt chẽ hơn với Washington. Chính quyền hòn đảo đang cùng Mỹ tìm cách đối phó sự bắt nạt kinh tế của Trung Quốc. Mặt khác, ngay khi tàu khu trục mang tên lửa của Hoa Kỳ đi qua eo biển Đài Loan, Trung Quốc đã phản ứng gay gắt. Chuẩn bị cho cuộc đối đầu dai dẳng, Đài Loan vừa chi thêm 240 tỷ Đài tệ để trang bị dàn tên lửa và chiến hạm hiện đại. Một số tin tức đáng chú ý khác. Điện Kremlin lo ngại về hành động quân sự của Ukraine. Nga sẽ nối lại phóng tên lửa siêu thanh Zircon từ tàu ngầm năm 2024. Nga-ASEAN sắp tập trận hải quân chung lần đầu tiên. Ba Lan cáo buộc Belarus thổi bùng căng thẳng đỉnh điểm ở châu Âu suốt 30 năm. Nhà Trắng xác nhận ông Biden muốn tiếp tục nhiệm kỳ thứ 2. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Tàu nghiên cứu và đào tạo hàng hải lớn nhất của Trung Quốc, được đặt theo tên của Đại học Trung Sơn đã được chuyển đến cảng Chu Hải Cao Lan vào sáng ngày 21 tháng 11, đánh dấu cột mốc con tàu chính thức được đưa vào vận hành. Được biết thì tàu nghiên cứu Đại học Trung Sơn dài hơn 114 m và rộng hơn 19 m, có lượng choán nước 6.880 tấn. Nó có thể chở theo 100 thành viên thủy thủ đoàn và thực hiện hải trình 15.000 hải lý. Khoảng 720 m2 trên tàu được dành làm không gian phòng thí nghiệm và 610 m2 phục vụ hoạt động trên bông tàu. Đáng chú ý là con tàu được thiết kế sang đáp trực thăng có thể hỗ trợ việc triển khai máy bay không người lái UAV để mở rộng phạm vi quan sát ở nhiều khu vực khác nhau trên không và trên biển. Theo truyền thông Trung Quốc, con tàu sẽ thực hiện chuyến hải trình đầu tiên đến Biển Đông vào tuần tới và thực hiện nhiệm vụ nghiên cứu khoa học trong 3 lĩnh vực, bao gồm khí quyển, đại dương và sinh học. Mục tiêu là thu thập dữ liệu để gia tăng hiểu biết, tạo nền tảng xây dựng giải pháp bảo vệ và phát triển khu vực. Hiện địa điểm của tàu nghiên cứu chưa được tuyên bố. Tuy nhiên, hồi tháng 7, giáo sư Yu Weidong của Đại học Trung Sơn tiết lộ, con tàu có thể được điều đến khu vực gần đảo Hoàng Sa của Việt Nam để nghiên cứu dữ liệu phục vụ phòng chống thiên tai. Mặc dù phía Trung Quốc cho rằng tàu nghiên cứu nước này chỉ đơn thuần hoạt động phục vụ cho mục tiêu khoa học, tuy nhiên giới quan sát cho rằng những dữ liệu thu thập được từ con tàu sẽ được Bắc Kinh sử dụng trong nhiều mục đích, bao gồm cả quân sự và khai thác dưới đáy biển. 6 máy bay quân sự Trung Quốc đã xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan ngày 22 tháng 11, đánh dấu lần xâm phạm thứ 21 trong tháng này, nghĩa là gần như đều đặn hàng ngày, dàn chiến cơ bao gồm 4 tiêm kích Thẩm Dương J-11 và 2 tiêm kích Sukhoi Su-30. Đáp lại thì Đài Loan đã phát radio cảnh báo, triển khai tên lửa phòng không và cử tiêm kích giám sát hoạt động của đối phương. Trong tháng 11, đã có tới 109 chiến cơ Trung Quốc áp sát Đài Loan, ráo riết thực hiện chiến tranh vùng xám nhằm bào mòn lực lượng không quân và khí tài của hòn đảo tự trị. Đài Loan và Hoa Kỳ vừa thảo luận về tình trạng thiếu hụt chip và kế sách ứng phó với sự bắt nạt kinh tế của Trung Quốc. Theo bà Vương Mỹ Hoa, người đứng đầu ngành kinh tế Đài Loan cho biết, việc thảo luận nằm trong khuôn khổ đối thoại và đối tác kinh tế thịnh vượng Đài Mỹ lần thứ 2 vừa diễn ra vào ngày 23 tháng 11. Cùng tham gia đối thoại với bà Vương Mỹ Hoa là ông Joe Fernandez, quan chức Bộ Ngoại giao của Mỹ về tăng trưởng kinh tế, năng lượng và môi trường. Sau cuộc họp trực tiếp dài 5 tiếng, bà Vương nói với phóng viên Đài Bắc rằng, ngành sản xuất chất bán dẫn đang gặp khó khăn trong vấn đề thắt nút cổ chai chuỗi cung ứng ngắn hạn. Tuy nhiên, điều quan trọng hơn là hợp tác lâu dài trong tương lai. Đài Loan là nơi dẫn đầu về sản xuất chip, cho biết họ đang nỗ lực hết sức để góp phần giải quyết thiếu hụt chất bán dẫn, đồng thời nỗ lực chứng minh với Mỹ rằng họ thật sự nghiêm túc về vấn đề này. Về việc bàn về đối phó với sự bắt nạt kinh tế của Trung Quốc, bà Vương Mỹ Hoa đề cập nhiều đến Litva, quốc gia châu Âu đang đối mặt với áp lực nặng nề của Bắc Kinh. Sau khi cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện cho chức năng như đại sứ quán ở thủ đô Vilnius, Trung Quốc đã thẳng thừng hạ cấp quan hệ của Litva vào hôm Chủ nhật. Trong khi đó, việc Mỹ-Đài lần thứ 2 đối thoại về kinh tế hướng tới ký kết một hiệp định thương mại tự do chắc chắn sẽ thổi bùng một cơn thịnh nộ mới từ Trung Quốc. Cuộc đối thoại của Mỹ-Đài diễn ra một tuần sau hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Trung. Trong đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, bất kỳ sự ủng hộ nào của Mỹ để ủng hộ độc lập cho Đài Loan cũng giống như là đùa với lửa. Liên quan đến việc tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Milius của Mỹ tuần hành qua eo biển Đài Loan vào hôm 23 tháng 11, Trung Quốc đã phản ứng gay gắt, chỉ trích Washington tạo ra hiểm họa an ninh và đe dọa sự ổn định khu vực. Theo Reuters, một phát ngôn của quân đội Trung Quốc cho biết,
BOA sẽ tiến hành mọi biện pháp cần thiết chống lại các mối đe dọa và hành động khiêu khích. Ngay trước đó, Hải quân Mỹ đã thông báo tàu khu trục Milius đã đi qua eo biển Đài Loan vào ngày 23 tháng 11 ở vùng biển quốc tế, tuân theo luật pháp quốc tế, thể hiện cam kết của Mỹ đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, tự do và rộng mở. Mỹ, giống như nhiều nước khác, không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng là bên cung cấp vũ khí và hậu thuẫn hòn đảo mạnh mẽ nhất. Hải quân Mỹ liên tục cử tàu chiến qua eo biển đều đặn mỗi tháng. Đồng minh của Washington cũng có hành động tương tự, bao gồm tàu chiến của Anh tuần hành vào tháng 9. Và trong tháng trước, Mỹ và Canada cũng đã phối hợp gửi chiến hạm qua eo biển, khiến cho Bắc Kinh không khỏi tức giận. Lập pháp viện Đài Loan hôm thứ Ba ngày 24 tháng 11 đã thông qua gói kinh phí bổ sung 240 tỷ Đài tệ, tương đương 8,6 tỷ đô la để trang bị thêm tên lửa và máy bay không người lái cho không quân và hải quân. Khoản ngân sách sẽ được chi trong vòng 5 năm tới, cộng dồn vào khoản tiền gần 472 tỷ Đài tệ cho an ninh quốc phòng năm 2022. Theo kế hoạch, các loại vũ khí mới chủ yếu được sản xuất ngay tại Đài Loan. 8 loại khí tài được bổ sung nhờ gói ngân sách nói trên, bao gồm tên lửa chống hạm, tên lửa phòng không, tên lửa tầm xa chính xác và các tàu tuần tra cho hải quân và lực lượng tuần duyên Đài Loan. Còn không quân sẽ có thêm tên lửa hành trình đất đối không Vạn Tiễn, cũng như các biến thể của tên lửa Hùng Phong. Lập pháp viện Đài Loan cho rằng, hòn đảo phải tăng ngân sách phòng vệ để đối phó với Trung Quốc đang đẩy mạnh hiện đại hóa quân đội và ngày càng có hành động hung hăng trên biển. Theo các nghị sĩ Đài Loan, dự án mới không chỉ giúp tăng phòng thủ cho hòn đảo mà còn góp phần vào phát triển kinh tế nội địa. Litva hôm 18 tháng 11 không ngại đắc tội với Trung Quốc khi cho phép mở văn phòng đại diện Đài Loan tại thủ đô Vilnius. Bắc Kinh phản ứng tức giận và thậm chí còn hạ quan hệ với Litva xuống cấp đại biện từ hôm Chủ nhật ngày 21 tháng 11. Trong cuộc họp báo thường kỳ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên ngụ ý rằng Trung Quốc có thể hành động cứng rắn hơn, thậm chí cắt đứt quan hệ với Litva. Biện pháp của Bắc Kinh phụ thuộc vào Litva sẽ tiếp tục đi trên con đường cũ hay sẽ sửa chữa những sai lầm của mình, theo lời ông Triệu nói. Trong một diễn biến liên quan, một người phát ngôn cho Ủy ban điều hành EU hôm 21 tháng 11 cho biết, EU cảm thấy Litva cho Đài Loan thành lập văn phòng không hề vi phạm chính sách một Trung Quốc của Liên minh châu Âu. Ông Triệu Lập Kiên lại nói, phát ngôn viên của EU là sai sự thật, đi ngược với cam kết năm 1975 của đôi bên khi thiết lập quan hệ ngoại giao. Ông Triệu nói thêm, chúng tôi kêu gọi phía Litva và phía EU cần nghiêm túc tuân theo nguyên tắc một Trung Quốc và giữ vững cam kết chính trị của họ về vấn đề Đài Loan. Nếu bất kỳ ai nghĩ rằng Đài Loan là con ác chủ bài để kiềm chế và làm tổn hại lợi ích của Trung Quốc, họ đã phạm sai lầm, trích lời cảnh cáo của ông Triệu gửi đi từ Bắc Kinh. Bất chấp sự dọa nạt, hiện có nhiều nước Trung và Đông Âu ngày càng muốn thiết lập quan hệ chặt chẽ hơn với Đài Loan, bày tỏ bất mãn với những hành động cưỡng ép của Trung Quốc. Tờ Thời báo Hoàn Cầu đưa tin, Tập đoàn Quân số 83 thuộc Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOA đã điều động trực thăng vận tải hạng nặng Z-8L tập trận tác chiến trên không cùng trực thăng tiện ích Z-20. Được biết, Z-8L là phiên bản nâng cấp mới nhất trong nhóm trực thăng vận tải Z-8 của nước này so với các thế hệ tiền nhiệm. Z-8L có thân rộng hơn, được trang bị bộ thu cảnh báo radar và hệ thống gây nhiễu bằng hồng ngoại và mồi nhữ. Theo Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV, Z-8L có thể chở nhiều khí tài hạng nặng và thích ứng tốt hơn với các mô hình chiến đấu hiện đại. Một số trang tin bình luận rằng, trong tương lai Z-8L sẽ trở thành lực lượng tác chiến chính trong các hoạt động tấn công từ trên không của BOA nhờ khả năng vận tải các phương tiện và pháo binh cùng với quân đội. Theo CCTV, khả năng đáng gờm của Z-8L đã được kiểm chứng trong cuộc tập trận vừa qua, trong đó các máy bay trực thăng tấn công như Z-10 sẽ dọn đường và hộ tống trực thăng vận tải. Dàn trực thăng tấn công Z-10 và Z-19 xuất kích diễn tập đàn áp mục tiêu. Sau đó, trực thăng tiện ích Z-20 chở binh lính và vũ khí hạng nhẹ, tiến sâu vào trận địa và đổ bộ. Những chiếc Z-8L sẽ chở theo khí tài hạng nặng và quân đội, theo sau những chiếc Z-20 để hỗ trợ lính bộ binh. Giới chuyên gia Trung Quốc đánh giá màn phối hợp nhuần nhuyễn này có thể triển khai trong nhiều tình huống tác chiến điển hình và đem đến khả năng tấn công trên không mạnh mẽ cho BOA. Đây sẽ là mối đe dọa lớn cho Đài Loan, hòn đảo mà Trung Quốc liên tục lăm le, không loại trừ khả năng sáp nhập bằng vũ lực. Chuyển sang các điểm nóng xung đột ở châu Âu, Điện Kremlin hôm 23 tháng 11 cho biết bất kỳ quyết định nào của Mỹ về gửi cố vấn quân sự hay khí tài cho Ukraine đều sẽ khiến căng thẳng leo thang.
Trước đó, đài CNN đưa tin Washington cân nhắc viện trợ thêm cho Ukraine khi Nga tập kết hơn 92.000 binh sĩ áp sát biên giới và một trung tướng tình báo Ukraine cảnh báo chiến tranh có thể bùng nổ vào tháng 1 hay tháng 2 năm sau. Trước sự cảnh giác của hàng xóm và từ phương Tây, ông Dmitry Peskov, phát ngôn viên Điện Kremlin cho biết Nga không có kế hoạch xâm chiếm nào cả. Việc điều động lực lượng vũ trang Nga trên lãnh thổ của chúng tôi không nhằm thực hiện mưu đồ gì. Tuy nhiên, chúng tôi cực kỳ quan ngại Ukraine có thể dùng vũ lực đối với lực lượng ở miền Đông. Họ muốn giải quyết vấn đề Donbass bằng biện pháp mạnh. Bất chấp những lời nói của Nga, Ukraine đã vội vàng tiến hành tập trận phòng không ở gần thủ đô Kiev, theo Bộ Quốc phòng nước này thông báo vào hôm thứ Hai, 22 tháng 11. Cuộc tập trận mô phỏng tình huống đối phương tấn công và Ukraine phản đòn bằng các đội lính nhảy dù được hỗ trợ bởi trực thăng và tiêm kích. Cùng lúc đó, xe thiết giáp cũng tấn công vào các mục tiêu của kẻ thù giả định. Hồi tuần trước, Thủy quân lục chiến Ukraine cũng tiến hành chuỗi tập trận ở gần biên giới Crimea, bán đảo đã bị Nga sáp nhập vào năm 2014 và là nguồn cơn của nhiều căng thẳng ở Mỹ. Hải quân Ukraine ngày 23 tháng 11 cho biết, hai tàu tuần tra cũ của tuần duyên Mỹ được cải tạo lại đã cập cảng Odessa của Ukraine trên Biển Đen. Chuẩn đô đốc Oleksiy Nizyzhaba cho biết, chúng tôi trân trọng sự giúp đỡ của Mỹ để ứng phó với động thái hung hăng của Liên bang Nga nhằm vào Ukraine. Hai tàu tuần tra nói trên nằm trong gói hỗ trợ 2,5 tỷ đô la Mỹ mà Mỹ dành cho Ukraine kể từ năm 2014, thời điểm Moscow sáp nhập bán đảo Crimea và ủng hộ phe ly khai ở vùng Donbass, thổi bùng cuộc chiến ở miền đông Ukraine, cướp đi hơn 14.000 sinh mạng. Sau 7 năm, căng thẳng lại một lần nữa lên tới mức rất nguy hiểm. Sau 2 vụ phóng thử Zircon thành công từ tàu mặt nước, Nga dự kiến sẽ nối lại việc phóng tên lửa hành trình siêu thanh này từ tàu ngầm hạt nhân Perm vào năm 2024, theo một nguồn thạo tin về quốc phòng nói với hãng TASS vào hôm thứ Ba ngày 23 tháng 11. Nếu tàu ngầm vẫn chưa sẵn sàng để phóng Zircon vào năm 2024, Nga có lẽ sẽ phải dời lại đến nửa đầu năm 2025, nguồn tin nói thêm. Perm là tàu ngầm được cải tiến, thuộc thế hệ tàu ngầm hạt nhân thứ 5 trong dự án 885M. Chiến hạm này dự kiến triển khai cho Hải quân Nga vào năm 2025. Gần đây, Nga cũng vừa thử thành công tên lửa Zircon từ tàu khu trục đô đốc Gostkov nhắm trúng mục tiêu trên Biển Trắng. Theo Bộ Quốc phòng thông báo hôm 18 tháng 11, vụ thử tiến hành giữa lúc Nga và phương Tây bùng lên những căng thẳng mới. Hôm 23 tháng 11, đặc phái viên của Nga tại ASEAN Alexander Ivanov cho biết nước này và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN sắp tổ chức cuộc tập trận hải quân chung đầu tiên. Vị đại sứ cho biết, các cuộc tập trận hải quân giữa Nga và ASEAN sẽ diễn ra tại khu vực Bắc Sumatra trong lãnh hải của Indonesia từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 12. Moscow sẽ điều chiến hạm có tên là Đô đốc Petrolive tham gia cuộc tập trận. Theo lời ông Ivanov, mục tiêu của cuộc diễn tập là thực hành khả năng tương tác giữa các lực lượng hải quân của Nga và các thành viên ASEAN, hướng đến đảm bảo an toàn cho các hoạt động thương mại hàng hải. Các cuộc tập trận sẽ diễn ra trong 2 giai đoạn, gồm tác chiến trực tuyến và diễn tập thực địa. Được biết, hồi cuối tuần trước, Nga và ASEAN đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần thứ 4 vào dịp kỷ niệm 30 năm quan hệ song phương. Trong đó, đôi bên đã thông qua một số văn kiện nhằm phát triển hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược. Cuộc diễn tập Hải quân Nga-ASEAN lần này cũng được các nhà lãnh đạo nhất trí trong cuộc gặp cấp cao vừa qua. Thời gian qua, hàng trăm người di cư chủ yếu đến từ Trung Đông và châu Phi đã kéo về biên giới Belarus và Ba Lan với hy vọng tìm đường tiến vào châu Âu. Mới đây, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki đã cáo buộc Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đang dùng người di cư để tiến hành một cuộc chiến hỗn hợp chống lại Liên minh châu Âu EU. Cụ thể, hôm 21 tháng 11, ông Morawiecki đã đăng dòng tweet ám chỉ mưu sâu kế hiểm của người đồng cấp Belarus rằng đây là nỗ lực lớn nhất trong âm mưu gây ra bất ổn cho châu Âu trong suốt 30 năm qua, và khẳng định Ba Lan sẽ không nhượng bộ và sẽ làm mọi thứ để bảo vệ biên giới của EU. Ba Lan, Latvia, Litva và Estonia còn được hỗ trợ để giữ vững biên giới. Chúng ta phải kề vai sát cánh để bảo vệ châu Âu, vị thủ tướng nhấn mạnh. Được biết, phản ứng trên được đưa ra sau thông điệp của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko trước việc Ba Lan tuyên bố dòng người di cư vẫn đang đổ dồn về khu vực biên giới, mặc cho các nỗ lực dẹp sạch các trại tị nạn của Belarus. Ba Lan và các nước EU khác đã nhiều lần cáo buộc Minsk cố tình khuyến khích người di cư đến Belarus để tạo ra cuộc khủng hoảng nhập cư. Liên minh châu Âu đã áp đặt hàng loạt lệnh trừng phạt mới vì lý do này, đáp lại các nhà chức trách Belarus kịch liệt bác bỏ cáo buộc của Brussels. Giữa lúc giới chức các nước đang đấu đá lẫn nhau, người di cư vẫn đang ở trong tình trạng chông chênh vô định. Hàng nghìn người mắc kẹt ở biên giới giữa lúc mùa đông buốt giá tràn về, tuyết đã bắt đầu rơi. May mắn thay, họ đã nhận được sự hỗ trợ của các tổ chức từ thiện.
Reuters đã ghi lại hình ảnh người tị nạn xếp hàng nhận thức ăn vào hôm 23 tháng 11 bên trong một trại tị nạn ở Belarus, trong khi đó trẻ em vẫn hồn nhiên chơi đùa với những bông tuyết trắng. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko lo ngại cuộc khủng hoảng người di cư có thể leo thang thành một cuộc đụng độ xuyên biên giới và có thể dẫn đến chiến tranh. Vì lãnh đạo kêu gọi Liên minh châu Âu tiếp nhận khoảng 2.000 người di cư, trong khi đó Minsk sẽ nỗ lực giúp những người còn lại hồi hương. Tuy nhiên, phía châu Âu đã từ chối đề nghị này. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki hôm 22 tháng 11 xác nhận Tổng thống Joe Biden dự định tranh cử nhiệm kỳ tiếp theo, dù tỷ lệ tín nhiệm của ông sụt giảm không phanh. Ông Biden đã đón sinh nhật thứ 79 vào cuối tuần trước, hiện là tổng thống lớn tuổi nhất trong lịch sử Mỹ. Nếu đắc cử lần thứ hai, ông sẽ điều hành đất nước ở tuổi 82. Vào cuối tuần, tờ Washington Post hé lộ, ông Biden và các đồng minh thân cận đã loan tin về tranh cử nhiệm kỳ 2 năm 2024. Theo New York Post, nhận xét, ông Biden có lẽ sẽ gặp nhiều khó khăn để giữ vững chiếc ghế quyền lực thêm 4 năm nữa, bởi tỷ lệ ông đang giảm mạnh và ngày càng có nhiều người lo ngại về sức khỏe cũng như sự minh mẫn của Tổng thống. Khảo sát gần đây cũng cho thấy nhiều cử tri không hài lòng với cách điều hành của ông Biden liên quan đến hàng loạt vấn đề như lạm phát cao nhất 32 năm, tỷ lệ nhập cư trái phép cao nhất từ thập niên 1980, việc Mỹ rút quân hỗn loạn khỏi Afghanistan và tái bùng phát mạnh ca nhiễm COVID-19. Ngoại trưởng Bắc Macedonia Musa Osmani hôm 23 tháng 11 đã đến thăm bệnh viện ở Sofia, gặp gỡ 7 người sống sót sau vụ tai nạn xe buýt thảm khốc ở Bulgaria. Theo giám đốc bệnh viện, giáo sư Ivan Poromansky, cả 7 người sống sót đều có tình trạng không đáng ngại. Ít nhất 45 người, bao gồm 12 trẻ em, đã thiệt mạng thương tâm sau khi xe buýt chở du khách Bắc Macedonia và một số người khác bốc cháy trên đường cao tốc miền đông Bulgaria suốt nhiều giờ. Một người Serbia và một người Bỉ cũng nằm trong số hành khách. Tai nạn xảy ra trên đường cao tốc vào lúc 2 giờ sáng ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương, ở vị trí cách Sofia 30 km về hướng đông. Nguyên nhân tai nạn vẫn chưa rõ, nhưng xe buýt dường như đã tông vào rào chắn vào thời điểm ngay trước hoặc sau khi bốc hỏa. Đây là tai nạn gây thương vong lớn nhất trong lịch sử Bulgaria. Cư dân Kabul ngày 23 tháng 11 tỏ ra thiếu niềm tin vào tương lai, trong khi cuộc sống mỗi lúc mỗi khó khăn sau 100 ngày Taliban lên nắm quyền. Đáng lo ngại nhất là về an ninh và việc đến trường của trẻ em gái. Một người tên Johor cho biết, chúng tôi không nhận được tiền lương và an ninh không được đảm bảo. Các con của chúng tôi, đặc biệt là con gái, không thể đến trường học hành. Một quan chức cấp cao chữ thập đỏ vào hôm thứ Hai nói với Reuters, ông lo ngại các lệnh trừng phạt và nguồn viện trợ bị đóng băng sẽ gieo rắc thêm khủng hoảng ở Afghanistan. Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế có giải pháp sáng tạo để ngăn ngừa thảm họa nhân đạo. Liên Hợp Quốc đã liên tục cảnh báo nền kinh tế Afghanistan đang trên bờ vực sụp đổ và có thể dẫn đến một làn sóng di cư tràn lan. Ngày 23 tháng 11, đảo Giáng sinh ngoài khơi bang Tây Úc lại rộn ràng với cuộc di cư hàng năm của hàng triệu con cua đỏ từ trung tâm hòn đảo lần mò trở về đại dương. Cuộc di cư năm nay quả thật vô cùng kỳ diệu, các con đường ngập trong sắc đỏ rực, những con cua đã gây ùn tắc giao thông khắp hòn đảo và mọi người lẫn tất cả xe cộ đều phải nhường đường cho chúng. Trích lệ người quản lý Brendan Ternan của Công viên Quốc gia đảo Giáng sinh cho biết. Đảo Giáng sinh là nơi duy nhất trên thế giới chứng kiến cơn sóng di cư khổng lồ của hàng triệu con cua, một nét đặc trưng của hệ sinh thái khu vực. Sau khi giao phối, cua đực sẽ lên đường trở về đất liền, trong khi cua cái sẽ ở trong hang khoảng 2 tuần để ấp trứng. Mỗi con cua mẹ có thể đẻ tới 100.000 quả trứng trên đại dương. Cua đỏ đảo Giáng sinh là loài đặc hữu của hòn đảo và được luật pháp bảo vệ nghiêm ngặt. Khi tiết trời dịu mát hơn trên khắp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, những người yêu thích hoạt động ngoài trời lại đổ về sa mạc để cắm trại và đi xe địa hình vào dịp cuối tuần ở Dubai. Một trong những câu lạc bộ xe địa hình lâu đời và nổi tiếng nhất chính là Almost 4x4, cung cấp dịch vụ xe cho người sành sỏi lẫn người mới bắt đầu với khoảng 6.000 thành viên. Almost 4x4 vừa bắt đầu những chuyến khởi hành đầu tiên sau thời gian nghỉ dài hơi vì phong tỏa ngăn đại dịch Covid-19. Chính quyền cũng đã từng hạn chế di chuyển và các hoạt động giải trí. UAE được biết đến như một thánh địa của các hoạt động trên sa mạc như cắm trại, trượt cát, đi xe địa hình, thu hút hàng triệu du khách địa phương và quốc tế mỗi năm. Từ cuối tuần qua, công viên giải trí Tivoli ở thủ đô Copenhagen, Đan Mạch đã trang trí cây thông Noel với 1 triệu ngọn đèn nhấp nháy. Tất cả báo hiệu mùa Giáng sinh đang đến rất gần. Sau gần 2 năm bị đại dịch cướp đi cuộc sống bình thường, cuối cùng người dân thủ đô Đan Mạch đã có thể chứng kiến lại những khoảnh khắc gần gũi và ấm áp trong mùa lễ cuối năm khi đến dạo chơi ở công viên Tivoli.
Thông thường có khoảng 1 triệu du khách tham quan Tivoli trong dịp Giáng sinh, nhưng năm ngoái, công viên phải đóng cửa 2 tuần do dịch Covid-19. Năm nay, công viên tái mở cửa hoành tráng và trang trí tới 1 triệu ánh đèn trên cây thông đặc biệt, ngay giữa Copenhagen. Nhưng chưa hết, khoảng 1.000 cây vân sam cũng đã được trang trí tuyệt đẹp, còn có những dải băng Noel dài tới 40 km và khoảng 70.000 đồ trang sức. Tất cả góp phần tô điểm rực rỡ công viên giải trí có tuổi đời lớn thứ nhì trên thế giới, được thành lập vào năm 1843. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FPC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FPC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!